Xin chào các bạn đến với channel của mình. Mình là Maria. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm slime nha. Đầu tiên chúng ta cần dầu gội sơn siêu. Thứ hai là chúng ta cần muối. Mình đã bỏ sẵn muối vào đây rồi. Đây. Bây giờ mình sẽ khuấy lên. Đấy, nó đã đặc sệt nó như thế này rồi. Tiếp theo, nguyên liệu tiếp theo của chúng ta. Nguyên liệu này thì nhà nào cũng có, chính là đá. Mình đặt đây. Đây chính là đá. Và tiếp theo mình sẽ lấy cái bát này mình đặt lên đây. Và chúng ta lại khuấy tiếp. Các bạn cứ khuấy thế này đến khi là nó đặc sệt lại thì nó có thể cầm lên rồi ha. Con mình cầm thử rồi chơi vui lắm. Như các bạn đã biết là mình đã mở một cái video trao đổi sub. Nếu mà các bạn chưa xem cái video đấy thì các bạn hãy vào kênh của mình để xem ha. Các bạn trao đổi sub của mình, trao đổi sub với mình. Bây giờ mình sẽ khuấy. Nó chưa được đặc lắm. Mình nghĩ mình cho hơi nhiều muối một xíu. Các bạn cho ít muối thôi nhá. Mà cho nhiều một quá nó sẽ rất bị hư. Mình sẽ cho thêm một chút dầu gội. Bây giờ mình sẽ khuấy tiếp. Khuấy đến khi nó đặc lại thì thôi. Mình đã làm cách này rất nhiều lần rồi. Hơi ít nước đá đá nó hơi ít một xíu. Đấy. Bây giờ mình sẽ lật một cục đá lên. Đấy. Lấy cái cục đá này. Khuấy ở chỗ có slime nhé. Nếu mà muốn nó đặc lại thật nhanh ấy, nhúng tay vào một ít nước này, hãy chấm vào cái slime của chúng ta. Làm thế nào sẽ đặc lại sớm. Lần này nó hơi chậm so với các lần khác nhưng mà nó cũng đã đặc lại một tí rồi. Cái này rất là lâu, cho nên các bạn nào thích thì hãy cho vào tủ lạnh ha. Để lại cục đá này. Nếu bạn nào không thích khuấy bạn có thể cho vào tủ lạnh. Ngăn đá nha. Bạn cho ngăn đá thì các bạn chỉ được để 15 phút thôi. Nếu mà các bạn phải cho vào ngăn thường thì bao nhiêu thì các bạn có thể để cả một đêm luôn và nó vẫn cầm chơi được. Chưa là cách nào nó cũng sẽ cầm chơi được. Khuấy này sẽ rất là lâu, cho bây giờ mình sẽ để vào tủ lạnh. Đây, đây chiếc tủ lạnh nhà mình. Lúc mình đợi slime của chúng ta xong thì chúng ta sẽ ăn thử và cảm nhận món kem đậu nành. Sẽ bóc cái vỏ này ra.
rất là ngon luôn. Hơi khó bóc một xíu. Nó đây đã bóc được rồi nè. Cái của chúng ta rất là to. Đây là cây kèo của chúng ta, mình đã để vào bát rồi, rất to. Ăn sẽ rất là ngon. Và một loại kem nữa đó chính là kem Milo. Kem Milo này là của em mình. Kem Milo sẽ ngon hơn. Đây em mình thích. Đây slime chúng ta đã lặp lại rồi. Đó. Mình có một cách để các bạn có thể cầm slime này lên được. Một số bạn bảo là không cầm lên được. Một số bạn thì bảo là cho dung dịch rửa miệng vào, nhưng mà một số bạn cũng chẳng có dung dịch rửa miệng. Cho nên đầu tiên là các bạn sẽ đi rửa tay. Tay các bạn thật ướt thì càng tốt. Đó. Cầm lên. Rửa một ít thôi. Đó. Không thể kéo dẻo ra như các slime khác, nhưng cũng có thể cầm lên được.